Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đến với góc bếp của Thư. Vậy là thêm một mùa trung thu nữa đã trôi qua, mọi người đón ngày Tết thứ hai trong năm như thế nào? Riêng mình đã mở lò và đóng lò hết sức ưng ý. Cùng xem quá trình mình đã làm ra những chiếc bánh trung thu dễ thương này như thế nào nhé. Nhắc tới bánh trung thu là chúng ta nghĩ ngay tới chiếc bánh nhân thập cẩm với nhiều màu sắc hương vị đậm đà và đặc biệt là không thể bỏ qua nguyên liệu trứng muối nằm ngay trung tâm chiếc bánh. Trứng muối có thể dùng làm nguyên liệu cho rất nhiều món, không chỉ riêng bánh trung thu nhé. Vì làm trứng muối cần rất nhiều thời gian nên mình đã làm trứng muối đầu tiên rồi mới đến những nguyên liệu khác. Ở đây mình dùng 30 quả trứng gà công nghiệp, lăn trứng qua rượu rồi để ráo. Trứng muối nếu dùng trứng vịt thì lòng đỏ sẽ to hơn, còn nếu không có chúng ta dùng trứng gà vẫn không sao. Khi trứng đã ráo nước, mình sẽ cân trứng để lấy tỷ lệ nước dùng nấu nước muối. Lượng trứng sẽ bằng lượng nước. Sau khi đã có lượng nước cần dùng thì mình sẽ cân muối. Cứ 1 lít nước thì mình dùng 300g muối. Tiếp đến, nấu nước sôi rồi cho muối vào khuấy đều cho tới khi muối tan, rồi cho vào 2 muỗng đường. Cuối cùng để hỗn hợp nước nguội và cho 50ml rượu trắng vào. Cho trứng vào keo nhựa hoặc keo thủy tinh rồi đổ nước muối đã nguội vào. Mọi người nhớ dùng một vật nặng để đè lên trứng, giúp trứng không bị nổi lên. Nếu trứng nổi lên trên mặt nước thì trứng sẽ bị hư. Mình sẽ ngâm trứng muối trong vòng 4 tuần. Đây là trứng muối mình đã để được 4 tuần. Giờ cùng mở ra xem thử thế nào nhé. Lòng đỏ trứng đã đông hoàn toàn và lên màu rất đẹp. Sau khi đã lấy hết lòng đỏ trứng thì chúng ta rửa cho sạch lòng trắng xung quanh rồi nướng ở nhiệt độ 150 độ C trong vòng 8 phút. Lưu ý, trước khi nướng, chúng ta đều phải làm nóng lò trước 15 phút. Mọi người có thể bảo quản trứng trong tủ đông, khi nào dùng chúng ta lấy ra. Nguyên liệu tiếp theo mà mình làm đó là mứt tắc. Mứt tắc giúp nhân bánh thập cẩm có vị chua chua trung hòa với vị ngọt của các nguyên liệu khác. Đầu tiên, gọt lớp vỏ xanh bên ngoài trái tắc. Nếu chúng ta không gọt thì tắc sẽ rất đắng. Nếu mọi người mua được tắc chín vàng thì có thể bỏ qua bước này. Khi vừa gọt vỏ xong, mình sẽ cho tắc vào nước muối ngâm liền, nếu không tắc sẽ bị thâm. Ngâm trong nước muối 15 đến 20 phút rồi rửa lại với nước thường nhiều lần. Kế tiếp, khứa vài đường lên trên vỏ tắc rồi nặn vỏ hạt, giữ lại phần nước cốt.
Sau khi đã loại bỏ toàn bộ hạt, mình sẽ trụng tắc với nước sôi để loại bỏ vị đắng trong tắc. Trụng xong, mọi người sẽ vớt ra và rửa lại bằng nước thường, rồi ướp tắc với đường, trong đó tỷ lệ đường bằng 1/2 tắc, ướp trong 4 tiếng hoặc để qua đêm. Đủ thời gian ướp, mình sẽ cho tắc ra chảo để xâm mứt. Ban đầu mở lửa to cho sôi, rồi hạ lửa trung bình. Cho phần nước cốt tắc ban đầu vào xên cùng, đến khi cạn nước là được. Cuối cùng, cho tắc ra khay phơi nắng. Nếu nhà mọi người có lò thì có thể cho tắc vào sấy, sẽ nhanh hơn nhé. Hẹn gặp mọi người ở những video sau cùng những nguyên liệu khác của chiếc bánh trung thu thập cẩm nhé.